Tiếp tục hành trình ở Siem Reap, hôm nay hãy cùng mình khám phá làng nổi ở hồ nước ngọt lớn nhất Đông Nam Á, Tonle Sap, hay người Việt mình vẫn gọi là biển hồ. Tới đây có một trải nghiệm khiến mình tụt hết cả hứng thú, nhưng mà nhanh chóng được quên đi bởi không khí chợ đêm náo nhiệt buổi tối. Hãy theo dõi đến cuối video này để biết những gì đã xảy ra nhé. Hi. Xin chào các bạn từ Siem Reap. Hôm nay là ngày thứ 2 mình có mặt ở Siem Reap. Sáng hôm nay thì thực sự phải nói là rất là khó ngủ ấy. Biết thế mình ra cái võng này mình nằm từ lâu rồi. Thì phòng của mình khá là bí. Ngày hôm nay dự định của mình là sẽ đi vòng quanh Tonle Sap. Tiên thì mình cần đi ăn sáng đã. Ở đây được phục vụ ăn sáng từ 7 giờ đến 10 giờ. Và cái bữa sáng này là kèm theo trong giá phòng luôn. Trong lúc chờ thì mình phát hiện ra cả cái ná cao su này. Lâu lắm rồi mới thấy. Ở trên mặt bàn cũng có một tấm bản đồ du lịch, nên là nếu ai muốn lựa xem sẽ đi những điểm nào thì có thể ngó trước ở đây. Bởi vì ở đây cũng không quá là đông khách cho nên là mình cũng không phải chờ đâu cho lắm. Đây chính là cái bữa sáng của mình, ăn cũng ổn. Tận bây giờ thì mình mới phải thanh toán tiền phòng. Trong lúc chờ anh chủ tính tiền thì mình tìm thấy được một quyển sách về du lịch Campuchia. Nhưng mà sách quá dày luôn. Đọc được hết chỗ này thì chắc mất siêu nhiều thời gian. Mình sẽ ở đây 3 tối và thuê xe máy 2 ngày. Tuy nhiên thì xe máy các bạn có thể thấy là anh chủ đã cho mình thuê từ tối ngày hôm qua rồi. Coi như là tính 24 giờ đi. Thì giá thuê xe máy ở đây là 8 đô một ngày. Tổng cộng tất cả là 34 đô. Mình nghĩ thì giá này cũng là một cái giá khá ổn đúng không các bạn? Wait a moment, I go to change. Okay. Yes. And also, okay, I will show you everything. Yeah. You come here. Yeah. And I show on the way. Yeah, okay. Today. Just today. The time. So maybe you going to Kampong Pluk. Yeah. You see the floating village. Yeah. I have one question. Yes. Can I park my motorbike? Everywhere you can park. Really? Yes. Is it safe to park there? That's okay. Yeah. Nobody's there. Oh. Yeah. Okay. But you just leave some have the shop or something. Yeah. So and just me and you leave the Yeah. at the shop. But nobody's there. Yeah. Phnom Penh a little bit. But Yeah. And the order here, it's National Museum. Yes. It's very beautiful also. So today you have one day. So maybe in the morning you go to the Tonle Sap. Yes. And the afternoon maybe you can go to the National Museum. You be there, you will know everything about the Cambodia culture. Okay. Akun. Akun. Bây giờ thì mình sẽ đi tới làng nổi Kampong Pluk. Tonle Sap thì có rất nhiều làng nổi, nhưng trong đó có 3 làng nổi lớn nổi tiếng theo thứ tự từ gần đến xa, tính từ trung tâm Siem Reap là làng nổi Trong Knes, làng nổi Kampong Pluk và làng nổi Kampong Klang. Càng xa cái trung tâm Siem Reap ra ấy, thì càng bớt cảnh làm du lịch, tức là dân tình bớt xô bồ hơn rồi bớt đông hơn. Mình quyết định thì sẽ chọn làng nổi Kampong Pluk, bởi vì mình đã xem khá video về cái làng nổi này rồi. Nó không quá đông như cái làng nổi trong Knes, mà nó cũng không quá xa như là làng nổi Kampong Klang. Thế nên là thôi được rồi, Kampong Pluk là một lựa chọn có vẻ phù hợp. Khoảng cách từ khách sạn của mình đến làng nổi Kampong Pluk là hơn 30 km. Lúc mới đi thì đường khá là đẹp. Sau khi ra khỏi thành phố thì tới đoạn đường này, 2 hàng cây nó che đỡ nên là bớt nắng hơn nhiều. Thời tiết hôm nay là trộm vía tới giờ này thì vẫn đang nắng chói chang. Dù rằng là mình xem dự báo thời tiết là mưa cả tuần. Thời tiết ở Siem Reap rất là khó lường, nên là mình cũng đã chuẩn bị sẵn áo mưa ở trong cốp xe. Sau khoảng 20 km thì đường bắt đầu xấu dần đều. Đầu tiên là chuyển từ đường lớn sang đường nhỏ hẹp hơn.
rồi từ đường nhựa sang đường đất. Có nhiều đoạn còn thậm chí đang sửa chữa nữa. Cảnh làng quê ở đây cũng quen thuộc với những dặng dừa mà mình cứ thong thả tận hưởng cho tới khi stop. Đây, chính cái anh hội này hô thất thanh là mình phải dừng lại này. Hóa ra là phải mua vé. Hello. This is your ticket for the boat. Yes. How much for a person? How many people? Two people. $40. $40. Lúc đầu thì mình nghe ra là 14, tức là 14 đô. Bởi vì trước khi đi thì anh chủ khách sạn nói là đâu đấy tầm khoảng 7-8 đô thuê thuyền. Nhưng mà rất tiếc 40 đô cho hai người. $40. Oh, $40. Yeah. $20 per person. Oh, okay. Yeah. For go, include the boat with the entrance fees. Okay, to see the fishing village. Giá gần như là bằng mua tour luôn. Mình có xem ở trên chợ đêm ấy thì giá mua tour đâu đấy là 22 đô cho một người mà họ sẽ đưa đón từ trên trung tâm Siem Reap. Nhưng mà thôi, chả nhẽ đi gần 30 km rồi lại đi về. Nhưng mà tính ra như vậy là gần bằng tiền tour đưa đón ở Siem Reap ấy. Thank you. Mới lại là ở đây thì có vé đàng hoàng, có ghi tiền cụ thể ở đây nên là mình nghĩ chắc là ổn thôi, cũng không có vấn đề gì. Mà dịch vụ của họ cũng có khi lại tốt thì sao. Nên là mình mua và đi tiếp. Thực ra thì mình rất là giật mình bởi vì theo trên cái bản đồ ấy, từ đây đến làng Kampong Phuluk thì còn hơn 3-4 km gì đấy nữa cơ. Bây giờ thì mình lại tiếp tục lên đường thôi. Ở khu vực này thì các bạn có thể nhìn thấy là đã nhìn thấy dòng nước rồi. Tới đây thì đường vẫn rất là vắng, gần như là chỉ có một mình thênh thang ở giữa đường. Lâu lâu thì sẽ có một cái ô tô hoặc là một cái xe máy đi qua và đường thì bụi tung mù mịt lên. Hơi ngược đời là mình lại rất thích cái không khí tĩnh lặng này, cảm giác nó rất là yên bình. Ta-da! Sau cùng thì mình đã tới nơi. Yên tâm là ở đây có chỗ gửi xe máy luôn. Trong tưởng tượng của mình thì mình không biết là mình sẽ để xe máy ở đâu nữa. Sau khi mà kiểm tra vé rất là kỹ thì mình được phân cho bạn này để lên trên thuyền. Ở đây thì thực sự là không hề đông khách và thuyền thì rất nhiều luôn. Cũng hơi hoang mang bởi vì tại sao cái điểm du lịch nổi tiếng mà lại vắng thế này. Bây giờ thì mình đang ở trên thuyền để thưởng thức cái tour đi lên trên hồ Tonle Sap này. Mùa này thì khá là vắng nên là mỗi một thuyền mình thấy thì tầm có khoảng 2-3 khách thôi, không nhiều. Thực sự thì giá vé là 20 đô là quá đắt cho một người. Nhìn chung thì các cái dịch vụ ở Siem Reap mình thấy là đều khá là đắt. Ví dụ như là cái tour này 20 đô, còn nếu như mà mình đi Angkor Wat thì sẽ là 37 đô một người. Có một anh bạn của mình có chia sẻ rằng là du thuyền dạo quanh quanh đơn giản ở sông Seine ở Paris thì cũng chỉ có giá là khoảng 20 đô thôi. Thôi rồi, bây giờ mình sẽ xem là dịch vụ ở đây thì sẽ có cái gì nhá. Mình rất là háo hức khi đến Tonle Sap bởi vì mình đã từng đọc và xem khá thứ về biển hồ. Điểm thú vị của biển hồ chính là ở dòng chảy hai chiều. Vào mùa mưa, tức là từ khoảng tháng 5 đến tháng 10, sông Mekong tràn trên nước thì nước sẽ chảy từ Mekong về biển hồ, làm cho diện tích của hồ tăng mạnh, có thể lên tới cực đại là 16.000 km² và sâu khoảng 9 đến 10 m. Vào mùa khô, khoảng tháng 11 đến tháng 4 thì nước từ biển hồ lại chảy về sông Mekong, làm diện tích hồ giảm mạnh, có khi còn chưa tới 3.000 km². Mình cũng muốn tìm hiểu thêm một số thông tin về biển hồ. Tuy nhiên là rất tiếc là bạn lái thuyền bạn ấy không nói được tiếng Anh. Thôi biết làm sao giờ. Cái nhà kiên cố này không biết có phải đây là trụ sở ủy ban phường không? Trông có vẻ rất là chắc chắn. Càng đi vào sâu bên trong thì mật độ nhà càng dày. Ở đây có khoảng
3-4 nghìn cư dân gì đó, tạo nên một cái quần thể khá là chặt chẽ. Người dân ở đây thì phần lớn là người Khmer. Nếu mà các bạn muốn tham quan cái làng nổi mà có nhiều người Việt thì có thể đến làng nổi trong Kne, làng nổi gần nhất tính từ Siem Reap ấy. Tất cả đều là nhà sàn luôn, ngay cả cái bệnh viện này. Đây vì sao mình biết là bệnh viện, bởi vì mình nhìn thấy có cái dấu thấp ở trên này kìa. Vì mức nước trong năm thay đổi thường xuyên nên nhà ở đây cũng cần phải xây dựng để thích nghi với mực nước lên xuống như vậy. Như các bạn có thể thấy là ở đây có hai kiểu nhà. Đầu tiên là nhà nổi, nước lên thì nhà lên, còn nước xuống thì nhà xuống. Loại thứ hai mà mình thấy phổ biến hơn chính là các cái nhà sàn cao. Những ngôi nhà này được xây dựng trên những cái cột sàn cao 6 đến 10 mét, giúp cho ngôi nhà an toàn trước lũ lụt vào mùa mưa. Nhà sàn thường được làm từ gỗ và tre với mái lợp tôn. Ở phía dưới nhà sàn thì sẽ có những cái nơi để chứa thuyền này, cất giữ đồ đạc hoặc là để chống cho nước ngập. Ở trên ngôi làng này thì mình thấy mọi người sử dụng cái thuyền nhỏ để di chuyển là chính yếu. Cũng không biết là mùa này có phải do biến đổi khí hậu không. Thật ra đây vẫn đang là mùa mưa. Tuy nhiên thì mình thấy các cái cột sàn này nó vẫn đang còn trống khá là nhiều. Theo mình có tìm hiểu thì người dân ở đây chủ yếu kiếm sống bằng đánh bắt cá, nuôi cá và cả làm du lịch như thế này nữa. Phải công nhận là toàn là nhà nổi thôi, nhà nó cứ san sát nhau ấy. Sau đó thì bọn mình có đi qua ngôi chùa này, mình có xem khá là nhiều clip và thường thì mọi người sẽ dừng lại để cho mọi người lên trên ngôi chùa để xem chùa ở làng nổi thì như thế nào. Nhưng mà rất tiếc là bạn lái thuyền không dừng lại. Tiếp đó thuyền lại đi qua nhà thờ này và cũng như vậy, bạn ấy cũng không dừng lại. Tới đây thì mình thấy là thuyền chưa dừng ở một cái điểm nào cả. Chùa thì cũng không, nhà thờ thì cũng không. Không biết là có khi nào mình cần phải nói với người ta là mình muốn dừng thì người ta sẽ cho mình dừng để đi lên hay không. Tuy nhiên thì mình nghĩ là mình là khách du lịch mà, nếu mà mình không tìm hiểu trước thì mình đâu có biết gì đâu. Yên hôi nên lại đi tiếp vậy. Bây giờ là tới một cái khu vực gần rừng ngập nước Kampong Phluc. Như các bạn có thể nhìn thấy có những cái cây nổi trên mặt nước và nó mọc rất là mạnh mẽ như thế này. Theo tìm hiểu của mình thì phần lớn cây ở đây là cây tràm nước, với cái khả năng là thích ứng với việc ngập nước thường xuyên như thế này. Không biết là có đúng hay không, bạn nào mà biết nhiều hơn về các loại thực vật ở đây thì chia sẻ thêm thông tin nhé. Tới đây thì cái bạn lái thuyền mới hỏi mình rằng là có muốn đi thuyền nhỏ để đi vào bên trong khu rừng ngập nước này hay không. Theo mình có tìm hiểu trước thì giá đi thuyền nhỏ là khoảng 5 đến 6 đô. Mình có hỏi cái bạn lái thuyền How much for a person? 20. Ý nói là 12-20 đô gì cho hai người, mình nghe không có rõ. Tuy vậy thì mình không quá hào hứng với việc đi vào trong khu rừng ngập nước này, bởi vì nhìn sơ sơ các bạn thấy là nó khá là giống với khu miền Tây của mình đúng không? Và giá ở bên khu miền Tây của mình thì rẻ hơn nhiều. Nếu mà bạn nào thích thì vẫn có thể vào tham quan. Nơi đây cũng là một cái nơi trú ngụ của một số loài chim và có cả khỉ nữa. Mùa này là mùa nước nổi nên các bạn sẽ thấy là cây ngập trong nước. Còn vào mùa khô khi mức nước hạ thấp thì có thể để lộ ra cái phần rễ cây và phần đất ở phía dưới. Sau khi đi gần phía cuối của cái khu rừng Kampong Phluc này thì sẽ đến đến trung tâm của biển hồ. Các bạn sẽ nhìn thấy rằng là mực nước ở đây sâu hơn và các cái cây thì nó chỉ còn cái phần ngọn của nó thôi. Ở xa xa kia là bắt đầu thấy là không còn cây nữa mà chỉ còn có màu nước thôi. Ở khu vực này bây giờ là không còn nhìn thấy bất cứ một cái làng nổi hay là một cái dấu hiệu gì của con người nữa, mà chỉ có nước. Xung quanh đây coi như là toàn là nước không. Rất là biển. Nhưng mà biển này thì có màu hơi lạ. Thi thoảng sẽ có một số thuyền bán hàng rong, có bim bim, nước giải khát. Với tình hình khách vắng như hôm nay thì mình cũng không biết là họ bán được bao nhiêu nữa.
Sau khi hỏi và biết mình là người Việt Nam thì họ cũng nhẹ nhàng rời đi và không chèo kéo gì. Đúng là biển hồ siêu rộng luôn, không biết là bao giờ mới đi hết được cái hồ này. Nghe đồn là khu vực biển hồ này đẹp nhất vào lúc hoàng hôn. Cơ mà chiều nay thì mình lại ngắm hoàng hôn ở Angkor Wat rồi, nên là đành phải lựa chọn thôi. Sau khi mà ngồi ngắm một lúc thì bây giờ đã đến lúc mình quay trở lại. Chiều đi về tới khu vực nhà hàng thì bạn lái thuyền cũng hỏi mình rằng là có ghé vào để ăn trưa ở trong nhà hàng này không. Thì mình từ chối và quyết định là sẽ về Siem Reap để ăn trưa, bởi vì mình có xem review trước rồi. Giá đồ ăn ở khu vực này chắc chắn là không rẻ. Tuy vậy thì nếu vào nhà hàng thì có thể sẽ thấy một số loại cá. Thuyền của mình đã lênh đênh ở trên Tonle Sap này khoảng hơn 1 tiếng. Lúc mình đi là hơn 10 giờ, bây giờ là hơn 11 giờ. Với cảnh quan và dịch vụ như thế này thì bạn có muốn trải nghiệm ở đây không? Và bạn thấy cái chuyến đi này như thế nào? Còn riêng mình thì phải nói là không có so sánh thì không có đau thương. Trước đây mình đã từng đi một cái hồ ở Myanmar là hồ Inle. Chưa nói về cảnh đẹp mà chỉ nói về cái số tiền mà mình bỏ ra để thuê thuyền thôi thì mình cũng thuê thuyền 2 người. Tất nhiên là thuyền đó thì nhỏ hơn thuyền này một chút và giá thuê rất bất ngờ, chỉ có hơn 200.000 thôi các bạn ạ. Và họ đưa mình đi gần như là rất là nhiều điểm ở trên cái hồ Inle đấy. Quay lại chuyến đi này thì mình nghĩ rằng cái người lái thuyền cũng chưa chắc đã nhận được bao nhiêu từ cái số tiền mà đã bán vé. Bởi vì vậy cho nên là kết thúc chuyến đi thì mình quyết định là mình vẫn sẽ tip cho bạn ấy $1. Thôi thì của ít lòng nhiều vậy. Di chuyển được nửa đường về tới Siem Reap thì trời tối sầm luôn các bạn ạ. Có khi lại dính mưa giữa đường cũng nên. Trên đường đi thì mình còn nhìn thấy một đoàn người Việt Nam của mình mặc áo vàng kia kìa, đang đạp xe. Trên áo của họ thì có ghi là đạp xe lang thang Siem Reap, Phnom Penh, Sài Gòn. Wow, quá giỏi. Chưa dừng lại ở đó, đi tiếp một đoạn nữa các bạn có thể nhìn thấy đây, có quá là nhiều xe sang luôn. Trước đây còn một loạt các cái xe sang đi phía trước nữa mà mình không kịp quay nữa cơ. Không hiểu hôm nay có cái sự kiện hay có cái việc gì mà nhiều xe sang thế. Ở đằng trước và đằng sau thì đều có xe cảnh sát gọi là hộ tống. Mấy cái xe này thì lướt thôi rồi luôn và mình chỉ có ngồi hít bụi với khói ở đằng sau. A few moments later. Đây chính là nhà hàng Cambodian Test. Với mình nghĩ thì đây là cái nhà hàng đẹp nhất trong cái mắt thẩm mỹ từ hôm qua đến hôm nay của mình. Mặc dù là trang trí rất là đơn giản nhưng mà nhà hàng gọn gàng, sạch sẽ và có cái gì đấy trông rất là sang. Ui, cái nhà hàng này có rất là nhiều món lạ nha các bạn. Cái chân của con cá sấu là 5 đô này, đầu của 5 đô, đuôi cũng là 5 đô. Wow, nhưng mà mình sẽ không ăn. Về giá cả thì ở đây cũng tương tự như giá của cái nhà hàng tối ngày hôm qua. Rẻ thì tầm 2,5 đô, 3 đô, đắt thì là khoảng 5 đến 7 đô. Đây có cả rắn cay, spicy snake, Khmer curry with beef. Yes. May quá là vừa gọi món xong thì trời mưa rất to các bạn ạ. Mưa ầm ầm như mưa như chút nước luôn. Và thời tiết thì các bạn có thể nhìn thấy nó cũng trở mặt y như thời tiết Hà Nội vậy. Nó vừa mới nắng rất to xong và bây giờ thì nó cũng mưa ầm ầm. Quán cũng vắng nên là đồ ăn ra rất là nhanh. Cơm rang họ để trong quả dứa trông hay không? Và cái món cà ri Khmer này ăn cũng ổn. Mình nhận ra là mình ăn được cà ri của khá là nhiều nơi luôn đấy. Để chống đói thì mình gọi thêm cả cái đĩa rau xào này. Xem ra thì cũng hơi thừa thừa. Cũng thong thả ăn từ từ thôi vì mưa còn to lắm. Tổng thiệt hại của cái bữa này chỉ có 6,5 đô, khá là ổn đúng không các bạn? Rất là trộm vía là sau khi mình ăn xong thì trời tạnh và mình đã kịp về khách sạn để nghỉ ngơi một xíu. Nghỉ ngơi xong thì mình sẽ bắt đầu hành trình tiếp theo. 2 hours later.
Vì đợt này thì mưa lại khá là dai, tầm khoảng 1 đến 2 tiếng gì đấy rồi mới tạnh. Cho nên là mãi bây giờ gần 4 giờ mình mới tìm đường để đi mua vé. Mình sẽ cần mua 2 loại vé. Đầu tiên đó chính là mua vé xe buýt, bởi vì tối mai mình sẽ đi Sihanouk View. Và cái thứ hai nữa, tất nhiên rồi, mình sẽ đi mua vé ở Angkor. Cái đường đại lộ rất lớn này chính là cái quốc lộ 6, và cái nhà xe mà mình sẽ mua ấy là Vet Airbus thì cũng ở trên cái đường này luôn. Vet Air tức là viết tắt của Virat-Bhutan Express Travel. Trước khi đi là mình xem một cái review của cái anh Tây ấy, anh ấy sống ở Phnom Penh và nói là cái hãng này rất ổn. Vậy thì nó có ổn không thì mai mình sẽ review cụ thể cho các bạn là các bạn biết ngay. Well, I would like to buy ticket to Sihanouk View. Yes. Mình hoàn toàn có thể mua cái vé này online, nhưng mà rất không may là hệ thống bị lỗi sau đó nên mình sẽ cần đến tận nơi. Dù sao thì đi một cái hãng xe lạ ở một lạ thì cứ đi tiền trạm trước. Yeah, the night bus. 8:30. Ngoài ra thì ngày mai mình cũng sẽ biết luôn là mình sẽ cần di chuyển đến đâu nữa, để ước lượng là đặt túc túc như thế nào. Như vậy là mình vừa mua xong vé xe và mình mua luôn cả vé tàu luôn, bởi vì mua vé tàu sang Koh Rong kèm theo vé xe này sẽ được rẻ. Sau khi mua vé xe buýt xong thì sẽ tiếp tục tới việc đi mua vé ở quần thể Angkor. Như các bạn có thể thấy là cái anh chủ khách sạn cũng đã chia sẻ từ đầu là nếu mà mình mua vé sớm từ 4 giờ, 5 giờ thì mình có thể đi vào trong Angkor Wat. Coi như là mình sẽ có 1 ngày rưỡi để khám phá Angkor, mặc dù là mình mua vé của ngày mai. Quần thể Angkor là một nơi cực kỳ đẹp và xứng đáng có hẳn một cái video. Vì vậy cho nên để tập trung trong cái video này mình sẽ không chia sẻ nhiều về mua vé cũng như ngắm hoàng hôn, mà sẽ hẹn bạn ở một cái video tiếp theo mình sẽ chia sẻ đầy đủ về quần thể Angkor. 2 hours later. Ngắm hoàng hôn ở đền Phnom Bakheng là một trải nghiệm tuyệt vời nhưng mà rất là tốn sức. Sau khi mình leo xuống tới nơi thì trời đã tối mịt rồi. Lúc này trong đầu mình chỉ muốn tìm một cái quán ăn nào đó ngay, bởi vì bụng sôi ầm ầm. Tuy thế thì vẫn cần di chuyển về trung tâm Siem Reap. Và trước tiên thì cần phải làm một nhiệm vụ quan trọng. Từ hôm qua tới hôm nay là đi rất nhiều rồi, nên là bây giờ cần đổ xăng. Full please. Yeah, full tank. Yeah. Thank you. Đổ đầy bình là yên tâm đi cả ngày mai. Từ khu đổ xăng đi một đoạn nữa là tới chợ đêm ven sông. Có rất là nhiều hàng quán nhưng mà mình không biết nên để xe máy ở đâu để dừng lại cho tiện. Cuối cùng thì tìm ra được địa điểm này để gửi xe. Mình sẽ gửi xe ở đây. Giá vé là 2.000 ria. Điểm đỗ xe này ở ngay gần một bệnh viện. Sau khi gửi xe xong thì bây giờ mình đã rảnh để đi khám phá chợ đêm. Lúc nãy thì có rất là nhiều hàng mà muốn xa vào để ăn nhưng mà không có xuống được ấy. Bây giờ thì dễ hơn rồi. Đằng sau này là một loạt các cái cửa hàng massage. Ê, ở đây cũng có massage cá này các bạn. Nhưng mà cá đây nó đẹp lắm, nó không tối tối như mấy cái nơi mà mình từng thấy. Giá massage cá là 3 đô một lần. Bạn nào thích thì có thể thử nhá. Ngay đây là một đầu của Pub Street rồi, nhưng mà mình sẽ chưa rẽ vào. Bây giờ là phải đi kiếm đồ ăn cái đã vì là siêu đói rồi. Người ta cũng có bán trứng vịt lộn ở ngay đây nhá. Đi bộ một đoạn và sang đường là mình quay lại chợ đêm ven sông. Cầu ở đây được trang trí với đèn rất là rực rỡ, và đi không quá xa là mình đã tìm được một cái quán có vẻ ăn được rồi. Mình ghé vào cái quán ngay đầu cầu này. Tên quán là The Brother Bong. Quán anh Bông, gọi vậy cho vui. Menu cũng có các món phổ biến với giá rẻ nhất là tầm 1 đô rưỡi. Ok. Bây giờ là 8 giờ đúng
Mình đã gọi được một vài món và đang chờ người ta mang ra. Nhưng bây giờ thực sự là siêu đói luôn. Ta-da! Đây chính là cơm chiên Dương Châu mà mình đã gọi. Ăn thì nó hơi mặn nhưng mà thôi, đói cái gì cũng ngon cả. Ngoài ra chính là một cái món nữa, đó là cơm thịt bằm. Món này là cay nhá. Ăn xong là mình phải đi luôn, bởi vì là bây giờ tranh thủ hết sức có thể ở đây. Sáng mai là phải dậy sớm từ 4:30 để đi Angkor Wat rồi, nên là đi được là phải đi luôn. Khu chợ đêm ở đây cũng tương tự như các khu chợ đêm ở bên mình hay là bên Thái. Nói chung là cũng bán quần áo, đồ lưu niệm vân vân. Mình định là nếu mấy cái quần voi ở đây mà rẻ thì sẽ mua vài cái. Tuy thế thì ngó sơ sơ, không thấy rẻ tí nào các bạn ạ. Đợt trước mình đi ở Phnom Penh ý, thì mình cũng mua mấy cái bấm móng tay này làm quà này. Chai chip Sukara. 25 với nothing. 25. Really want to sell for you. Really want to sell. I guarantee this one is a real silver. Mình hóng mấy khách khác mua thì có vẻ là cũng cần khả năng mặc cả tốt một chút đấy. Tượng Phật ở đây rất là tinh xảo, mình rất thích. Tuy nhiên thì mình cũng không dám hỏi giá luôn. Tới đây thì thấy một sự thật đau lòng này. Đây chính là cái tour đi tới làng Kampong Phuluk sáng nay này. 22 đô. Nhưng mà họ sẽ được dừng ở nhiều điểm như là chợ nổi này, trường nổi này, và bao gồm cả xe đưa đón và hướng dẫn viên. Ôi, quên đi cho đỡ buồn vậy. Vì thế thì bạn nào mà có nhu cầu thì có thể đặt ở khu vực chợ đêm này nhé. Đây chính là Pub Street. Chính xác thì đây chính là đầu Pub Street ở hướng ngược lại với lúc nãy. Pub Street là trung tâm giải trí của Siem Reap vào ban đêm. Từ xa là đã nghe thấy tiếng nhạc sập sình rồi. Ở đây thì có rất là nhiều quán bar và nghe đồn là giá đồ uống khá ưu đãi. Thường ở đây vẫn náo nhiệt tới tận nửa đêm luôn. Nhiều bar có cả DJ chơi nhạc sống nhé. Tuy nhiên thì mình không phải là tín đồ của những nơi ồn ào nên là sẽ chỉ đi lướt qua thôi. Rời Pub Street mình sẽ đi tìm một cái cửa hàng nào đó để mua đồ ăn sáng cho buổi sáng mai. Vì mai đi sớm quá thế thì không biết là có cái gì bỏ vào bụng không. Mình tìm thấy một cái cửa hàng tiện lợi hơi giống với cả là 7-Eleven, tên là Asia Express. Tuy nhiên thì đi vào bên trong giá đắt hơn bên ngoài nhiều. Bạn nào mà cố gắng ăn tạm thì được. Một ngày rất dài của mình ở Siem Reap sẽ được kết thúc ở đây. Đừng bỏ lỡ video tiếp theo về kỳ quan Angkor sắp tới nhé. Còn bây giờ thì xin chào.